Tuner thì bao luôn anh em là tiếng rất mềm mại, đặc trưng. Thì là chất âm đôi loa này cũng không ngạc nhiên nếu mà nó tiếng hay, 2.500.000 đồng. Đang ghép vào âm ly anh em nhé, anh em có thể đấu vào cục dàn hoặc âm ly đều được hết. Bass 22, chiều cao 52, chiều ngang 28, chiều sâu 23, 22. Còn gần em một giây phút thôi, một giây nữa thôi là xa nhau rồi. Người tháp cánh chim về vui với đời, để lại thương nhớ cho tiếp. Nó có bụi bặm bên trong, nếu mà muốn vệ sinh sạch thì tháo vỏ này lắp đây ra lau cái viền bên trong anh em nhé. Biển xanh vắng xanh ngồi đi sâu đời để trong giấc mơ hồn em thẫn thờ. Anh ơi bao giờ mới được gần nhà. Quá mềm luôn, tiếng quá mềm đặc trưng của hãng Pioneer Z83V 2.500.000, là sản xuất tại Nhật, 6 ohm 75W. Anh em nghe nhạc một mình đôi loa này hoặc là ghép thêm vào bộ âm thanh nha các bác. Đấy. Buồn vì chuyện anh sẽ rơi bên nhau.